Nhìn mẹ cái, mẹ cái. Ôi, bị gì, bị gì mẹ cái. Bị gì? Chú, chú, chú. Kìa, hai chân đó kìa. Nó bỏ nó ra đi. Hả? Bỏ nó ra thử coi. Con mũi nó dí rồi nữa. Bê qua đây nè, sao quá à. Bê quá. Hai chân đập đâu. Đập thùng tủng rồi. Này con mũi dí rồi nữa. Phải. Đem mất kiếm bơi lên. Lấy kiếm bơi đâu? Lấy cái kiếm bơi, cái kiếm bơi đâu? Kiếm bơi của bà đó. Lấy cái vòng lên nữa đâu. Hợp quá ha. Xanh từ trên xuống dưới. Bính mũi rồi kìa ba. Bữa nào kiếm cho Kim cái kiến nhỏ nhỏ. Kiếm bơi đây. Bơi đi con, bơi đi, bơi đi. Bơi. Đùm đùm đùm. Nó không chịu. Ghen say hi đi con. Say hi đi. Hello. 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 Uh oh. Uh oh. Chú. Không được. Kìa kìa kìa. Ảnh đập chân kìa. Con bơi đi. Bơi bơi bơi. Kìa kìa kìa. Đã không? Gãi kìa. Thắng ngựa. Anh sợ thắng ngựa. 2 phút luôn rồi đó. Tắt nha. Hoặc là để cho nó lâu lâu nó coi. Đúng rồi. Chắc hết dung lượng luôn. Ba thấy chưa nào không? Biết thấy. Con nít đó, nó dễ học bơi lắm à. Nó học bơi nhanh hơn mình. Con nói gì đó? Bơi, say hello bơi, bơi. Hello. Uh oh. Uh oh. Wow. Con Ghin bơi giỏi quá. Wow. Mẹ bơi theo con bơi theo nè. Tụm tụm tụm. Buông ảnh ra kìa ba. Buông ảnh ra. Được nước không? Có. Mới vừa uống nước. Ở nhà em vừa uống nước nào bơi uống nước. Ảnh kìa. Hả? Ảnh thấy kìa. Dữ dàng rồi chứ. Uống nước no luôn, hồi lên khỏi ăn cơm con. Bơi ngang rồi chứ bộ. Đập nước dữ dàng luôn. Được rồi ha. Ừ. 4 phút rồi. Dữ, được rồi.